bạn, chào mừng các bạn trở lại với Ngọc Thanh Tâm Official. Còn nếu đây là lần đầu tiên các bạn đến với kênh Ngọc Thanh Tâm Official thì cảm ơn các bạn đã lựa chọn video này giữa ngàn cái video ngoài kia. Đây là một cái video mà Tâm rất là hào hứng, bởi vì đây là video Q&A của Tâm và mẹ Tâm. Tâm đã nói với các bạn trên Instagram là các bạn có muốn hỏi Tâm những câu hỏi gì không, Tâm và mẹ Tâm chứ những câu hỏi gì không. Rất là nhiều bạn đã gửi câu hỏi về cho Tâm và mẹ Tâm, rất là nhiều luôn á. Tâm và mẹ không thể trả lời hết được, nhưng mà hôm nay là Tâm với mẹ Tâm là sẽ lựa chọn những câu nào mà nó thú vị nhất thì Tâm với mẹ trả lời nha. Hôm nay Tâm với mẹ Tâm cũng phải quay theo dạng trực tuyến, bởi vì là hai mẹ con đang không có ở cùng với nhau. Mẹ Tâm đang ở Nha Trang, còn Tâm đang ở Sài Gòn, cho nên cũng phải quay bằng Zoom đây. Thì là cũng sẽ cố gắng là đầu cầu Sài Gòn và đầu cầu Nha Trang sẽ cố gắng làm sao để mà có thể có những cái câu trả lời cũng như là những cái cuộc sống wifi mạnh mẽ nhất để có thể connect được với nhau, chứ không có cách nào khác cả. Cảm ơn nhà tài trợ ngày hôm nay. Đây các bạn ơi, đây là một cái chai tinh dầu rất là thơm, siêu thơm luôn. Gồm có chai tinh dầu nè, dầu thơm thô, cũng giống như là lotion bôi tay. Thì Tâm sẽ nói thêm ở phần sau của video nha. Bây giờ đây mẹ Tâm đang ở trên này rồi. Hello. Mẹ say hi đi mẹ. Hi, chào các bạn. Ok, mẹ sẵn sàng chưa? Có rất là nhiều câu hỏi thì bây giờ con sẽ bắt đầu từ những bạn gửi câu hỏi vô sớm nhất tới những bạn gửi câu hỏi vô trễ nhất nha, vì chị cho nó cho phe. Đầu tiên đó chính là hết dịch thì chị và mẹ chị định đi đâu chơi? Hello. Mẹ trả lời hả? Tại vì hỏi chị với mẹ chị hai người lận mà. Định đi đâu chơi cùng nhau á? Hai mẹ con hơn 3 tháng chưa có gặp nhau nên đang chờ mở cửa để gặp nhau. Và sẽ đi chỗ nào mà Tâm thích. Nói 3 tháng chưa gặp nhau tôi xúc động ghê không? Cảm động quá. Muốn rớt nước mắt. Thật ra bây giờ mà mở cửa ra một cái thì Tâm với mẹ Tâm á hả, đi đâu cũng được luôn á, được đi là cũng vui rồi. Các bạn có biết không là hôm trước là mới vừa được mở cửa một cái mà Tâm đi xách xe Tâm mà Tâm đi từ nhà Tâm đi một vòng Sài Gòn, Tâm đi qua quận 2, Tâm đưa đồ cho bạn Tâm thôi, Tâm cũng thấy vui nữa. Nên đừng nói chi là bây giờ được mở cửa mà được đi du lịch, mở cửa một cái là đi đâu cũng đi luôn á. Nếu mà bây giờ một nước nào mà mẹ muốn đi nhất, hiện tại mẹ muốn đi đâu? Mẹ muốn đi Nhật. Mẹ muốn đi Nhật, còn con thì lại mở cửa một cái thì con muốn đi Mỹ. Thế vậy bây giờ mà được mở cửa một cái mà hai mẹ con mình transit ở Nhật xong rồi sau đó đi tiếp qua Mỹ chắc vui ha. Mẹ chỉ cần một buổi ở Nhật là đủ rồi. Mình sẽ xuống Nhật transit một ngày xong mình bay đi Mỹ. Một buổi thôi hả? Thôi cũng được, nhưng mà một buổi kiểu lâu lâu cũng được xả, cho nên là một buổi đi thì cũng hơi uổng, nhưng mà cũng hay. Ok, tiếp nha. Chị có kỷ niệm nào đáng nhớ nhất với mẹ từ trước tới bây giờ, bất kể vui hay buồn không ạ? Để mà nói kỷ niệm chắc nhiều dữ lắm luôn, chứ giờ mà không thể nhớ được, nhưng mà thôi gần đây đi ha. Nhà Tâm, những người mà ở cùng với Tâm trong một nhà á, thì là tổ chức sinh nhật bí mật cho Tâm, làm cho Tâm một cái surprise. Mẹ Tâm lúc đó đang ở Nha Trang. Mẹ Tâm nói với Tâm cả tháng trời là mẹ Tâm không có vô được Sài Gòn. Xong rồi là tự nhiên tới lúc đó là mẹ Tâm vô và mẹ Tâm chui trong một cái hộp á. Xong rồi mở cái nắp ra. Thì là đại khái là một cái surprise mà anh trai Tâm cũng như là những người nhà của Tâm ở trong một nhà á, làm cho Tâm thì lúc đó rất là xúc động. Cuộc đời Tâm rất ít khi nào khóc, nhưng mà cái lần đó làm cho Tâm rất là cảm động. Chị và mẹ chị có bao nhiêu món đồ cặp? Mẹ, mình có bao nhiêu món đồ cặp mẹ? Có giỏ sách nè, có điện thoại nè, có quần áo nè, rồi có khi thì có giày nữa. Đúng rồi, có. Tâm nhớ như có Tâm với mẹ có một đôi màu da. Gần đây nhất là có một cái váy của công Trí, có chụp hình đăng Instagram ấy, là gần nhất. Trước đó nữa hình như có một cái túi, một cái là thêu Ngọc Thanh Tâm, còn một cái là thêu tên mẹ Tâm. Tâm cũng nhớ có nhiều cái như vậy. Có đôi dép Baga cái gì đó, dép gì Balenciaga không? Đó. Tâm mua mẹ gì? Tâm mua mẹ đôi giống Tâm á. Được. Rồi, chị Tâm và cô Hằng có những sở thích chung gì ạ? Sở thích chung đầu tiên chắc là sở thích ăn quá. Thích ngủ. Không, đúng là Tâm. Thực ra có nhiều người nói là ăn và ngủ là hai cái sở thích là không phải được gọi là sở thích, bởi vì đó là cái nhu cầu của con người. Nhưng Tâm nghĩ không phải, bởi vì có nhiều người ta ăn như kiểu mà ăn như mèo, ăn không có thưởng thức gì.
cũng như là ngủ thì ngủ được cũng được có 2-3 tiếng hoặc là 4-5 tiếng, 6-7 tiếng gì đó là họ đã tự họ dậy rồi. Còn Tâm với mẹ Tâm á là khi mà không có làm gì cả mà không có ai kêu dậy á là có thể ngủ 10 mấy tiếng đồng hồ cũng được nữa. Mẹ có ngủ được 10 mấy tiếng giống như con không? Có bữa hẹn 1:30 trưa mà ngủ quên. Mẹ 1:30 trưa hả? Con cũng vậy. Mà với mẹ với Tâm á, có một cái sao tự nhiên nói cái quên mất tiêu rồi. Đúng, nhớ rồi. Mẹ với Tâm có sở thích là lên xe ngủ. Có lần xe nhà mình hư á, mình đi taxi á, mà hai mẹ con cũng tranh nhau ngủ á, cái thay vì chở tới trường JRP á, người ta chở qua khu Phú Mỹ Hưng. Hai mẹ con mở ra thấy ủa mình đi tới đâu. Mà hơn là toàn lên xe mà của tài xế, tin tưởng không á. Chứ mà mày nhớ có lần cũng đi châu Âu không? Xong cả nhà lên xe ngủ hết không? Xong mở mắt dậy thấy ủa đây là đâu đây? Mà hơn là không bị đi bán mất á. Rồi hình mẹ chị lúc trẻ đi dạ. Cái này chắc cũng sẽ in lên trên màn hình những tấm hình lúc trẻ của mẹ Tâm nha. Câu này hay nè. Lần cãi nhau nảy lửa của chị Tâm và cô Hằng. Kìa mẹ, lần cãi lộn nảy lửa kìa. Cãi gì không nhớ. Thật ra Tâm với mẹ Tâm cãi nhau rất là nhiều. Tại vì là dùng từ cãi nhau cũng không phải. Nhưng mà kiểu mà hay kiểu bất đồng quan điểm. Yeah, kiểu mà hay cự á. Kiểu mệt quá, mẹ nói mệt quá. Thì xong mẹ Tâm cũng kiểu chứ gì nó con. Thì Tâm là kiểu không có là mệt quá. Cho nên cũng mà không thể nhớ được là nảy lửa là bao giờ nữa. Mẹ đâu dám cãi Tâm đâu. Cãi cái Tâm giận sao. Quá đáng. Câu này cũng con nghĩ là khá hay nè. Nhà Tâm có bao nhiêu người con ạ? Only one. Phải không? Đây câu này hay nè. Nếu một ngày chị Tâm dẫn bạn gái nha về ra mắt thì phản ứng của cô như thế nào ạ? Nếu mà bây giờ nói không thích á, thì là Tâm sẽ nói là phép thuật wings. Đó, Tâm sẽ dùng phép thuật. Nhưng mà sao mẹ cứ nói thật lòng mình đi, con sao không có phép thuật wings mày đâu. Mẹ chỉ cần Tâm có bạn để chơi chung, Tâm thấy vui là được. Trời ơi, cô trả lời xứng đáng hoa hậu thân thiện luôn á. Thôi con biết là đó không phải là câu trả lời mẹ muốn nói. Nói thiệt rồi nè. Mẹ chưa có nghĩ ra cảnh đó nên hỏi bất ngờ không biết đường trả lời. Có một giây phút nào thoáng qua mà cô thấy giận vì chị Tâm mua một món đồ gì phí tiền không ạ? Chắc không có quá. Tại vì lúc nhỏ thì Tâm nghe lời lắm. Tâm hỏi mẹ mua cái gì, mẹ nói mua thì Tâm mua, mẹ nói đừng mua, cái Tâm cũng không bao giờ hỏi lại lần thứ hai hết. Lớn lên thì Tâm mua gì Tâm cũng vẫn hay hỏi mẹ. Chỉ có hồi mà lúc cỡ 10 mấy tuổi mà hay đi nước ngoài á, là mẹ hay nói Tâm là cái nào ở Việt Nam có thì đừng có mua mất công xách về nặng. Tâm thấy cái nào Tâm cũng nói Việt Nam không có hết. Đúng rồi, trời ơi. Cho nên là gọi là một cái lách luật đó. Tâm với lại anh Tâm hai người thi nhau chỉ Việt Nam không có. Quên, anh này là anh họ nha, nhưng mà thân giống như anh ruột á các bạn, chứ mất không là câu này nó bị ngược lại với câu trước là nhà Tâm có mấy anh chị em. Tiếp tục. Hai mẹ con chị có bao giờ cãi hay giận nhau mà không nói chuyện trong một thời gian dài không ạ? Có một lần con chó của Tâm nuôi nó bị chết, mà Tâm giận mẹ, Tâm khóc, Tâm đóng cửa lại không cho vô. Mà con chó chết là tại mẹ phải không? Con chó nó bệnh nó chết sao lại tại mẹ? Nè, có câu này nè. Ngày trước mẹ chị học ngành gì? Mẹ chị học đại học thủy sản, ngành kinh tế. Học đại học ngoại ngữ, ngành tiếng Anh. Nhiều vậy? Học thạc sĩ, ngành tư vấn quản lý quốc tế. Wow. Gì? Mẹ kể lại coi mẹ học đại học năm nhiêu tuổi? Mẹ học đại học năm 17 tuổi. Ra trường 21 tuổi. Đẻ con năm 23. 24 tuổi đi làm. Lý do vì sao mà mẹ Tâm học đại học năm 17 tuổi là bởi vì là lớp 1 và lớp 2 á, mẹ Tâm chỉ học có 1 năm thôi, đúng không mẹ? Đúng rồi. Bí quyết thành công và nguyên tắc sống của mẹ chị Tâm là gì ạ? Nguyên tắc sống của mẹ chị Tâm là luôn luôn cố gắng hết sức. Bất kể là trong công việc hay cuộc sống hàng ngày, hoặc là ngay cả mình đi chơi, mình cũng phải cố gắng chung với mọi người. Cái câu mà con nhớ là mẹ nói con đó là mỗi ngày đi làm là giải quyết vấn đề,
Ngày nào không có vấn đề là ngày đó là ngày có vấn đề. Đúng rồi. Ngày nào mình cũng phải làm. Nó cũng phải có việc này việc kia xảy ra. Còn mình không làm gì thì mới không có gì xảy ra. Mẹ Tâm đã lên kế hoạch gì cho việc kinh doanh khó khăn qua mùa dịch? Công ty của mẹ Tâm đã trải qua 3 tháng làm việc tập trung tại chỗ, mà mọi người hay gọi là 3 tại chỗ đó. Với lại một cung đường 2 điểm đến là từ nhà máy về khách sạn ngủ. Rồi sáng từ khách sạn lên nhà máy làm việc liên tục như vậy trong 3 tháng. Thì tất cả công việc ở nhà máy vẫn bình thường, sản xuất vẫn bình thường, nhưng mình phải chăm lo cho công nhân viên của mình ăn ngủ. Một ngày ăn 4 bữa. Sáng ra ăn sáng, uống cà phê, xong vào làm việc. Trưa, chiều, tối phải xách thêm bị sữa, bị bánh ngọt để về khách sạn ăn tiếp, hay là ăn mì gói. Trời, công ty mẹ là nhân viên hay sướng quá hả? Sáng ra là cà phê này nọ đủ hết. Tại vì mọi người ở lại nhà máy làm việc mà đâu có được về nhà, cũng đâu có được ra đường, không được gặp ai hết, nên mình phải lo tất cả mọi thứ. Rồi bây giờ sao rồi mẹ? Con nghe nói là tình hình kinh doanh là bán kịp phải không? Vì do phải ở tập trung 3 tại chỗ đó, nên có một số công nhân hoàn cảnh nhà người ta không có thể tập trung được, do đó bị thiếu một số công nhân, nên mình sản xuất bị ít đi một chút, nên mình giao hàng không kịp. Doanh thu có bị ảnh hưởng không mẹ? Thì khi mà mình giao hàng không có kịp, mình làm ít hơn thì doanh thu của mình phải giảm đi chứ. Vâng ạ, chúng tôi sẽ quay lại ngay sau phần quảng cáo. Vâng, tới phần quảng cáo rồi các bạn ạ. Hôm nay Tâm muốn giới thiệu với các bạn một sản phẩm. Thật ra cái đoạn vừa rồi là vui thôi nha. Opta là một cái sản phẩm mà nói thiệt là Tâm phải sử dụng qua rồi xong Tâm mới dám nhận. Bởi vì là cái gì liên quan tới mùi hương đó, nó rất là nhạy cảm. Và không phải cái gì Tâm cũng dám giới thiệu với các bạn. Bởi vì là nếu các bạn mang về các bạn xài không tốt thì là cái đó là vừa thiệt các bạn còn thiệt cái Tâm nữa. Và Tâm phải nói với các bạn là thơm thật sự các bạn ạ. Opta gồm 3 dòng sản phẩm. Một là tinh dầu thơm, 2 là dầu hoa thô, 3 là hand lotion, chính là bôi dưỡng tay. Thì là tất cả là trong cùng một dòng á, là nó sẽ có mùi hương tương tự nhau. Đây là cái hộp của cái mùi mà Tâm thích nhất là mùi Gorgeous Black Number 5. Đây là Number 5 là cái này, đây là các bạn. Number 5 đây. Số 5 Gorgeous Black này là nó có một cái mùi hơi woody một chút xíu, hơi nghiêng về gỗ một tí. Nếu mà các bạn mà lên trên trang web á, những cái trang web bán hàng á, các bạn sẽ thấy là giới thiệu rất là kỹ những cái thành phần hương, những cái nốt hương ở trong đó. Giống như là trong cái hộp này nè là cũng sẽ ghi là blackberry, bay leaves và cedarwood. Những cái hương liệu này các bạn là được nhập từ Pháp và Ý. Và 100% là hương liệu tự nhiên hết. Và có tới 15% phụ hương là. Tức là cái phần trăm mà tạo ra được một cái chai gọi là eau de parfum á, là sẽ kéo dài từ khoảng 6 đến 8 tiếng. Cái dầu thơm Tâm có xịt thử các bạn ạ. Tâm xịt thử lên cổ. Thì Tâm làm bếp, Tâm làm bánh này nọ cả ngày luôn á, mà tới chiều tối vẫn còn hương nhẹ nhẹ. Thì tất nhiên là mỗi cơ thể, mỗi người là sẽ khác nhau. Nhưng mà Tâm cũng là trong bếp này nọ cũng hồi một đổi đó, cũng nóng nực đó. Nhưng mùi hương nó vẫn còn. Nên Tâm còn thấy là cũng là một cái sản phẩm rất là hay. Đúng không? Rất là tốt, rất là xịn. Đây là chai dầu thơm này nè các bạn. Chai dầu thơm này các bạn. Đây là các bạn, cái chai này là làm bằng nhôm nha, chứ không phải là nhựa đâu. Nói chung là tránh nhựa nhiều nhất có thể. Các bạn biết rồi đó, nhựa là hại môi trường cỡ nào mà đúng không? Các bạn chỉ cần xoắn ra như vậy nè. Đó là các bạn có thể xịt được rồi. Đây gọi là nước hoa thô. Các bạn chỉ cần làm như vậy thôi. Đó là các bạn có thể cầm đi du lịch rất là dễ dàng, rất là tiện. Thơm rất là trời. Mùi hương nói chung và hand lotion này nọ nói riêng á, thì tất nhiên là nó cũng phải tùy sở thích của mỗi người nữa. Nhưng mà Tâm đã test qua rất là nhiều thứ rồi và Tâm cảm thấy là những cái mùi hương này rất là ok nha. Hiện tại là Tâm đang thích nhất mùi số 5 ở trong bộ sưu tập này, Gorgeous Black. Đây là cái mùi này đây. Đây là hand lotion luôn nè, đây là dầu thơm và đây là tinh dầu. Đó, Tâm đang bỏ chai tinh dầu này vào trong nhà vệ sinh của Tâm. Và mỗi lần bước vô là mỗi lần mà kiểu mà cái hương nó bay nhẹ lên, các bạn thích lắm. Thì có một số lưu ý nha, là nếu mà phòng các bạn nhỏ thì là cái hương nó sẽ hơi đậm một chút xíu. Cho nên là các bạn khi mà đặt cái chai này vào thì nên lựa chọn cái diện tích phòng nó thoáng một chút xíu nha. Chứ đừng có bị một quá bé như vậy thì là cái hương nó sẽ rất là đậm, các bạn sẽ bị nhức đầu. Còn nếu mà các bạn đặt cái chai này vào trong một cái diện tích phòng mà ok nè, hơi thoáng một chút xíu thì là cái mùi hương nó sẽ rất là nhẹ nhàng, nó sẽ rất là dễ chịu. Nhưng mà bởi vì như vậy nên nếu các bạn đặt cái chai này vào trong một cái phòng mà quá rộng á thì cái mùi hương nó cũng sẽ không có dậy lên được nha. Cho nên sử dụng mùi hương là phải có cách sử dụng thì cái mùi hương của mình nó sẽ được phát huy tốt nhất nha.
Có một điều rất là hay nữa, đó chính là nếu mà các bạn lên trên trang web chính của Optatum á, các bạn điền vào ngày tháng năm sinh á, các bạn sẽ có được cái mùi hương phù hợp với ngày tháng năm sinh của các bạn. Và cái mùi hương của Tâm á, khi mà bỏ vô ngày 1 tháng 7 á, là sẽ ra được mùi số 1. Mùi số 1 là mùi Tangy Surprise, Tâm vẫn chưa sử dụng thử. Hiện tại Tâm đang sử dụng thử mùi số 3, số 5 và số 10. Mùi số 3 cho Tâm một cái cảm giác mà giống như là cái mùi mà fresh linen, mà cái mùi tươi mới của bột giặt người nọ. Nó không phải là bị cái mùi mà hóa chất nha, mà cái mùi mà đồ mà mới giặt á, cái kiểu fresh như vậy á. Còn mùi số 5 sẽ cho Tâm cái cảm giác là hơi woody, hơi gỗ một chút xíu, hơi đầm. Và mùi số 10 là mùi hơi hương hoa một tí, cái mùi mà nó hơi kiểu hơi bánh bèo bay nữa. Cái hand lotion này á, Tâm thấy rất ok nha các bạn. Nếu mà các bạn ở thành phố Hồ Chí Minh á, có thể là cái lotion này các bạn không thể bôi cả ngày mà bôi hoài được, tại vì nó hơi đặc một chút xíu. Các bạn nào mà ở cái miền hơi lạnh hơn, ở Hà Nội hoặc ở ngoài Bắc á, thì các bạn sử dụng cái này hàng ngày vẫn ok. Còn Tâm á, thì Tâm sử dụng vào ban đêm trước khi đi ngủ. Thì Tâm làm gọi là Tâm làm bánh cả ngày các bạn, và xong rồi phải rửa tay này nọ, thì Tâm rửa tay rất là nhiều. Và tới cuối ngày á, là Tâm cảm thấy là tay của Tâm nó bị thô ráp, nó bị khô lắm. Thì là Tâm bôi một ít hand lotion của Optatum trước khi ngủ, và Tâm cảm thấy là tay nó mềm hẳn luôn á. Nếu mà các bạn á mà không có muốn xịt dầu thơm mà quá nồng á, thì các bạn có thể bôi một ít ra tay như vậy nè, xong rồi các bạn bôi nhẹ lên tay như vậy, là tay của các bạn nó vừa mềm mà các bạn có thể gọi là có được thoang thoảng cái mùi hương các bạn muốn mà không bị quá nặng, rất là thơm nha. Nếu các bạn mà sợ cái mùi mà nó hơi gắt lên trên bàn tay của mình thì các bạn bôi ít lại. Nhưng mà Tâm lại thích cái sự nó phải nhiều như vậy á, Tâm mới thích, cho nên là Tâm bôi đều hết. Sắp đến 20 tháng 10 rồi, Tâm nghĩ những sản phẩm này của Optatum rất phù hợp để dành tặng các chị em phụ nữ, đặc biệt là tặng mẹ nè, bạn thân, người yêu, em gái, hoặc là tặng chính bản thân mình. Người phụ nữ nào cũng thích những sản phẩm thơm phức như vậy mà đúng không? Tâm sẽ để link mua sản phẩm ở trong phần description box nha. Ok, tiếp tục. Chị có bao giờ xin tiền mẹ chưa ạ? Chị sống tự lập từ lúc nào vậy? Con có xin tiền mẹ bao giờ không mẹ? Đâu cần phải tự lập mới không xin tiền. Từ nhỏ tới lớn Tâm có bao giờ xin tiền mẹ đâu. Lúc nào á mẹ cũng phải hối Tâm, nhắc Tâm nhớ cầm tiền theo. Mà đi đâu Tâm cũng đi người không. Lên trường ăn vợ. Xong rồi á, tất cả những giỏ sách của Tâm á, mẹ đều phải bỏ tiền vô hết. Giỏ sách nào cũng bỏ tiền hết, để Tâm sách giỏ nào cũng có tiền trong đó sẵn. Hình như là tới bây giờ cũng có nhiều lúc con đi ra ngoài đường hay là sao, con cũng trong người con không có đồng nào hết á. Nếu mà con đi với, con biết là con sẽ có đi với ai đó là con không cầm đồng nào theo hết trơn á. Có bữa đi event một mình về, xong rồi gọi mẹ nói là đang đi đường về mà không có đồng nào để ăn gì đó. Xong rồi mẹ nói là mượn tiền anh Toàn tài xế đó. Tiếp tục nha. Tiêu chí chọn con rể của mẹ chị mẹ. Chị mẹ rất là khỏe cái vụ này, vì chị Tâm đã chọn kỹ lắm rồi. Tâm chọn được ai á là chị mẹ mừng lắm. Nên tiêu chí của chị mẹ chỉ còn có một tiêu chí thôi. Đó là tiêu chí gì? Là lúc nào cũng phải thương yêu, chơi với Tâm vui vẻ cả ngày. Cả ngày luôn. Chơi cả ngày luôn. Không phải vui chứ. Trời, không làm ăn gì hết, chơi cả ngày luôn. Vừa làm vừa chơi, nhưng mà lúc nào cũng phải vui. Tức là lúc không được quạo gì hết. Tức là đại khái là công việc có quạo gì là không có quạo luôn. Lúc nào cũng đặt niềm vui lên trên hết. Làm sao để mẹ và chị Tâm có thể chia sẻ gần gũi với nhau như bạn bè thế ạ? Vì lúc nào mẹ cũng coi chị Tâm như bạn. Rồi mình nhớ lại khi mình còn nhỏ, mình thích những gì, mình mong muốn gì thì chị Tâm cũng sẽ vậy thôi. Hay. Rồi con thấy là mẹ cũng chơi với bạn con luôn. Chơi với bạn của Tâm từ hồi 3-4 tuổi đi nhà thiếu nhi á. Tới bây giờ cũng chơi chung nhóm chat hết, nhóm này tới nhóm kia chat với bạn Tâm khí thế luôn. Trời ơi. Mà mẹ còn siêng chat với bạn hơn Tâm. Không, cái này đúng là Tâm cũng confirm thiệt, là Tâm cũng không hiểu vì sao mẹ Tâm có thể siêng như vậy luôn á. Mỗi ngày mẹ Tâm cầm điện thoại, mẹ Tâm nói chuyện hết từ người này tới người nọ. Mà không phải là group chat không nha các bạn, từng người một, cuộc đời người ta có gì là mẹ Tâm biết hết. Thì mẹ lúc nào điện thoại với máy tính chẳng ở trước mặt. Nhưng mà có một cái rất là đặc biệt là mẹ Tâm luôn cầm điện thoại trên tay. Nhưng mà khi mẹ Tâm mới vừa thả cái điện thoại xuống để đi vệ sinh là Tâm gọi. Hay không? Tâm canh Yvonne. Chứng tỏ là Tâm gọi mẹ rất nhiều. Rồi tiếp tục, cái câu này vui nè. Em muốn hỏi mẹ chị nuôi dạy chị bằng phương pháp nào để có một Ngọc Thanh Tâm tài giỏi như bây giờ ạ? Mình coi mấy cái quảng cáo sữa, cái cuối quảng cáo mình hay nghe là sữa mẹ là tốt nhất cho trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ. Xém sặc luôn á. Xém sặc luôn á.
Đúng rồi, phun đầy máy tính không? Cho Tâm bú 25 tháng nè. Rồi lúc nhỏ thì 8 tháng là Tâm chỉ có bú không à, không ăn uống cái gì thêm hết trơn á. Đừng có nghe nha các bạn. Với lại người ta nói là cha mẹ sinh con trời sinh tính á. Nên con mình tự giỏi vậy đó. Trời. Cô định hướng tương lai cho Tâm từ nhỏ hay mọi sự là do Tâm quyết định ạ? Đó, cái này cũng là cha mẹ sinh con trời sinh tính nè. Mới 3 tuổi Đòi đi học mẫu giáo mà bà ngoại nói là mẫu giáo lên người ta bắt ăn với ngủ đi chi con. mà không chịu, nói là con phải đi học mẫu giáo. Đi học mẫu giáo vui á, tại coi băng ca nhạc thiếu nhi á, tưởng vui giống vậy, đòi đi cho được. Đi rất là vui sướng, vô lớp ngồi, còn bạn thì khóc, nước mắt ngắn nước mắt dài. Còn tới chiều mẹ tới đón á, thì bạn chơi đồ chơi chạy khắp lớp. Còn Tâm ngồi im chính giữa lớp xòe cái váy ra. Bạn nào đi ngang đạp trúng váy của Tâm là Tâm phủi. Xong rồi mẹ hỏi sao không lấy đồ chơi trong lớp chơi chung với bạn. Tâm nói là mẹ có biết là đồ chơi ở lớp này dơ lắm không mẹ? Cái ngày thứ hai Tâm đi học tiếp cũng ngồi im cả ngày giữa lớp vậy đó. Cái ngày thứ ba cũng vậy luôn. Cái hết ngày thứ ba Tâm nói mẹ ơi, con không đi học nữa đâu. Cô ở đây không thương giống như cô ở trong băng ca nhạc. Nói chung là từ nhỏ tới lớn Tâm thích học gì thì Tâm tự đòi chứ mẹ không có bắt. Có sức chơi, có sức chịu, liệu mà chơi thì có cái câu này, cái câu mà truyền thống của Tâm với mẹ Tâm luôn á. Mẹ Hằng thương chị đến mức nào? Nhớ rep em nha. Lòng mẹ thương con như biển Thái Bình dạt dào. Hay không, hay không? Thông minh như một câu trả lời xuất sắc. Coi câu này dễ thương nè. Thật sự hai mẹ con chị nhìn như hai chị em vậy á. Cô nhà trẻ trung và dễ thương quá ạ. Mê cô xỉu. Không phải câu hỏi mà là một câu khen mẹ nên con đọc. Mẹ cảm ơn. Đây không phải là câu hỏi nhưng mà cũng rất là dễ thương. Đó chính là thích mẹ chị thật sự ý ạ. Và chúc mẹ Hằng luôn mạnh khỏe và xinh đẹp ạ. Mẹ Hằng cảm ơn rất nhiều. Rồi có rất là nhiều câu hỏi về mẹ Tẩn Tâm. Chị có kỷ niệm nào đáng nhớ khi bị mẹ Tẩn không ạ? Mẹ đã bao giờ đánh chị chưa ạ? Mẹ chị từng đánh hay chửi chị bao giờ chưa? Xin mời. Hồi nhỏ có một lần á, mẹ la Tâm xong cái lúc sau mẹ thấy cái miệng Tâm cứ nhép nhép. Cái mẹ mới hỏi ủa Tâm chứ sao cái miệng con cứ nhép nhép? Cái Tâm nói là con chửi mẹ đó. Nên làm sao mà dám đánh Tâm nữa. Ở nhà hai người thường gọi nhau là gì? Mẹ gọi con là Cuckoo, còn Tâm gọi mẹ là mẹ. Đúng rồi. Nhưng mà trong điện thoại á, thì Tâm save contact của mẹ Tâm là Hằng Trịnh. Chứ cũng xong có một ngày mẹ Tâm nhìn vô kiểu ôi trời đất ơi, con với cái nó lưu tên mình Hằng Trịnh chứ cũng không có được mà kiểu mà mẹ Hằng hay là mẹ hay là cái gì nữa. Còn mẹ lưu tên con là gì mẹ? Mà mẹ cũng lưu tên con là cái gì? Đâu rồi trời? Đang nói chuyện này cứ thích đi vậy hả trời? Alo khách ơi, khách làm ơn tôn trọng cái giờ lên sóng với. Ủa là cứ thích đi là đi, ủa gì vậy? Không á. No. Ok, cố lên. Nuôi chị Tâm có khó khăn gì không ạ? Nuôi chị Tâm cực kỳ dễ. Cứ cho chị Tâm bú cái xong thả chị Tâm nằm trên giường, tự chơi tự ngủ. Nói cho các bạn, nuôi Tâm dễ lắm. Các bạn muốn nuôi Tâm không? Đó, mẹ nuôi con dễ vậy sao mẹ không đẻ thêm một đứa nữa? Tại vì cái đứa kia nó kêu nó không thích có em. Năm 4 tuổi Tâm quay qua mẹ Tâm và Tâm nói mẹ, con không muốn có em. Và từ đó trở đi, từ năm 4 tuổi tới bây giờ Tâm chưa một ngày nào hối hận. Mẹ muốn có hai đứa không mẹ? Bây giờ có hai đứa là con có người chơi chung rồi. Nhưng con đâu có con chơi. Con chỉ thích được ở nhà, đắp cái mền lên là có thể coi phim hoặc coi một cái gì đó mà không ai làm phiền, không ai chạy vô chị Tâm ơi, chị Tâm làm này làm kia. Trời ơi, thật không thể chịu được. Mà từ cái năm 4 tuổi con nói như vậy với mẹ rồi. Mà ví dụ coi như là từ năm 4 tuổi đi, mà mày bắt đầu mày có thêm đứa thứ hai, thì là cái đứa em nó phải cách con ít nhất 5 tuổi. Thì bây giờ 20 mấy tuổi chơi với nhau được rồi. Em muốn hỏi là mẹ chị có phải là người truyền cảm hứng cho chị trong cuộc sống không ạ? Đúng.
Mẹ chị là cái người mà truyền cho chị rất là nhiều thứ. Cái này thực sự là nó bị hơi đánh đồng, nhưng nó không có đúng. Nhưng mà nói đến mức gì luôn nè, có một số gia đình á, họ muốn đi tìm một người con dâu có ý chí làm việc nè, có công việc này nọ, để mà sau này cái đứa cháu á, nó nhìn thấy người mẹ của nó như vậy á, thì nó sẽ học hỏi theo. Chứ nếu mà người mẹ mà gọi là chỉ ở nhà không á, thì gia đình đó sợ là những người cháu tiếp theo á, nhìn mẹ của mình và sẽ thấy là ồ, mình không cần phải làm gì cả. Thì đại khái Tâm biết là cái này là cái suy nghĩ không có đúng, nhưng mà ý Tâm là bởi vì Tâm nhìn mẹ Tâm như thế nào, Tâm nghĩ là ồ, sau này mình sẽ như vậy, và Tâm khẳng định luôn là sau này mình sẽ là như vậy. Những người mẹ sống như thế nào là Tâm nghĩ là quan trọng lắm á, đúng mẹ? Đúng chứ. Đây, cái này là một câu hỏi là khi chị có người yêu thì chị có thay đổi gì không ạ? Mở ngoặc, nhờ mẹ chị trả lời nha. Hình như là có thay đổi lúc ban đầu để dụ người yêu. Xong khi mà dụ được người yêu rồi, cái chị trở lại nguyên hình. Trời ơi, chết, ai là người hỏi câu này vậy? Phải tiêu diệt mới được. Điều chị tự hào nhất về mama của chị là gì? Và ngược lại, love you. Mẹ luôn tự hào về Tâm là Tâm đã cố gắng học tập, cố gắng làm mọi việc và luôn luôn cố gắng hết mình để mà đạt được kết quả tốt. Và Tâm là một người rất là thật thà, thẳng thắn, Sống biết yêu thương mọi người xung quanh. Điều mà Tâm tự hào nhất đó chính là Tâm có một người mẹ như mẹ của Tâm. Là một câu trả lời mà Tâm nghĩ là bao hàm hết tất cả những ý mà Tâm muốn nói. Chứ bây giờ mà đã nói về tự hào cái gì thì Tâm nghĩ tới mốt nói cũng không hết nữa. Cái này nghe hơi mắc cười nha các bạn. Nhưng mà ví dụ hồi bé Tâm hay thích kiểu ước gì mình cao thêm được miếng. Xong tới lúc mà mình đang kiểu trưởng thành rồi, mình cũng vẫn kiểu ước gì mình vẫn cao hơn ha. Rồi cứ mơ mộng là mình được cao để thi hoa hậu rồi nọ. Là tới một ngày Tâm phát hiện ra là nếu mà Tâm phải đánh đổi chiều cao của Tâm với những cái Tâm đang có, ví dụ đặc biệt là có một người mẹ quá tuyệt vời như vậy, thì Tâm nghĩ là Tâm lùn tí cũng không sao. Bởi vì bây giờ lùn tí thì chúng ta có giày cao gót, quần áo vân vân này nọ, thì đại khái nó không làm một cái gì cả. Thì thôi, và xong rồi từ đó trở đi thì Tâm không có nhu cầu cao lên mấy nữa. Nói chung là đó là những cái ước mơ mà Tâm không có để nhiều tới nữa. Bởi vì Tâm cảm thấy là Tâm đã có đủ rồi. Tâm không còn ước những cái mà nó xa vời và nó phi thực tế nữa. Có được những cái như mình đang có thì ôi, Tâm sẵn sàng. Hết rồi đó. Thực ra cũng còn một vài câu nữa, nhưng mà nó cũng hơi bị trùng nhau nên thôi là mình gom chung một câu mình trả lời. Câu chuyện của chúng tôi đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt. Các bạn thích cái Q&A vừa rồi không các bạn? Nếu các bạn thích đó, các bạn để lại comment cho Tâm biết nha. Tâm sẽ đợi khi nào mẹ Tâm vào được đây thì Tâm với mẹ sẽ làm một cái Q&A khác. Có hai mẹ con ngồi tương tác kế nhau trực tiếp đó, nó sẽ dễ rất là nhiều. Còn hôm nay thì là mọi thứ phải phụ thuộc vào đường truyền đó các bạn. Tâm hỏi một câu mà phải 5 phút sau mẹ Tâm trả lời thì rất là khó để mà tương tác tự nhiên được. Thì các bạn thông cảm nha. Còn bây giờ các bạn đừng quên like video Tâm, bấm subscribe kênh Ngọc Tâm Official và bấm cái chuông để nhận thông báo khi Tâm ra video mới mỗi tuần nha. Cảm ơn các bạn.